Xin chào mọi người đến với cái chương trình sau cái khóa học chiến lược cuộc đời toàn diện khóa K3. Đây là cái chương trình mà sau mỗi khóa học đều tổ chức để ghi lại cái cảm nhận của mọi người trong cái khóa học. Anh Sơn có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Em chào thầy và chào tất cả các bạn cùng tham gia khóa học K3. Em tên là Sơn, năm nay em 39 tuổi, em đến từ Hà Nội. Em đã có gia đình, có vợ và 2 con. Ok, vậy thì cái cơ duyên nào mà khiến cho anh lại lưu lạc vào cái khóa học này trong khi đó anh đó 39 tuổi và có vợ con rồi? Cơ duyên em đến được với lớp học của thầy là em rất cảm ơn là em gái em đã là người gửi cho em những đoạn TikTok của thầy và bảo là anh ơi, anh hãy đọc đi, anh hãy đọc từng câu từng chữ và anh sẽ cảm được. Khi em đọc những đoạn TikTok của thầy thì nó chạm được vào trái tim của em và em nhận ra là từ trước đến nay là mình còn nhiều khuyết điểm quá, mình muốn thay đổi, nên em đã quyết định là đăng ký để tham gia khóa học của thầy và cảm ơn thầy đã cho em cơ hội để vào đây được học dưới sự chỉ bảo của thầy trong 3 ngày vừa qua. Nhân dịp đây Dạ. thì anh Sơn có muốn nói điều gì sâu sắc hơn với em gái của mình không? Nhân cơ hội này thì em chỉ có một câu gửi đến em gái của em, đó là anh trai cảm ơn em gái nhiều lắm, vì có em thì anh có cơ hội biết đến thầy và được học hỏi trong 3 ngày qua dưới sự hướng dẫn của thầy, và em đã hiểu ra được nhiều điều, mình đã nhận ra và đã biết thay đổi bản thân. Và cái khóa học này có thỏa mãn anh được không? Dạ, cái khóa học này thỏa mãn hơn rất nhiều so với cái sự tưởng tượng của em trước khi em tham gia. Em không nghĩ là đem lại lợi ích cho em nhiều như thế. Tại vì là ở cái tuổi 39 là phần lớn là có sự ỷ lại rồi của cái bản thân rồi, đã có sự lười rồi và có cái sự là không dám bứt ra khỏi cái vòng an toàn. Nhưng dưới sự khơi gợi và sự khích lệ động viên của em gái em đã dám vượt qua cái vòng an toàn đấy để vào đây có cơ hội học cái khóa của thầy. Và em đã cảm ơn em gái em, cảm ơn thầy đã cho em gần như là một cuộc sống mới, một cuộc đời mới. Và em đã biết là từ giờ cho đến về sau này mình đã định hướng được cuộc đời mình là như thế nào, mình sẽ làm gì. Em cảm ơn thầy. Nói chung là tuyệt vời. Rất có hiếm người như anh Sơn, tức là ở cái tuổi đó mình hạ cái tôi xuống để mình đi học là một điều tuyệt vời rồi, hiếm ai làm được. Dạ vâng. Và chắc chắn là sẽ thành công đấy. Dạ. Chắc chắn là sẽ thành công. Dạ. Nên là chỉ cần bền bỉ, chỉ cần nỗ lực chắc chắn sẽ thành công. Nhân tướng học không sai được. Dạ. Em cảm ơn thầy. Nhân tiện đây anh có muốn nói điều gì với cái vợ của anh không? Dạ. Sau 3 ngày học thì hôm nay cũng là ngày học cuối cùng, thì em muốn gửi đến một câu gửi đến người vợ của em. Cảm ơn người vợ đã đồng hành cùng em suốt 10 năm qua, và bản thân em sẽ tốt lên thì em cũng muốn lan tỏa cái năng lượng tốt đấy sang cho vợ em, để hai vợ chồng cùng đồng hành, cùng dạy dỗ con cái, để cho các cháu có một cái kiến thức để bước vào đời, vào
cuộc sống trong tương lai. Và em hy vọng là vợ em sẽ cảm nhận được và sẽ cũng biết nhận ra, sửa đổi bản thân và sẽ có cơ hội cũng vào đây học lớp của thầy trong sắp tới đây. Và em cảm ơn thầy, em không biết nói gì hơn ngoài cảm ơn thầy. Em tin rằng anh Sơn chỉ cần vài năm nữa thôi, 5-7 năm nữa sẽ là một ông chủ. Dạ. Cũng to bự đấy, không nhỏ đâu. Dạ. Ok chưa nào? Em cũng rất có niềm tin khi thầy đã khơi gợi lên cái động lực tích cực trong em, và em sẽ ra đó nghĩ làm được. Bây giờ thầy ra đó là phải gọi là phải tiếp, ok chưa nào? Dạ. Rồi, ok, cảm ơn anh Sơn. Dạ, em cảm ơn thầy. Ok, chào Trang. Dạ, em chào thầy. Em có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Dạ vâng, em chào thầy, chào mọi người. Em tên là Trang, năm em 26 tuổi và em đến từ Hà Nội. Mọi người nghe giọng em thì sẽ thấy nó hơi thều thào vì em vừa có thực hiện ca mổ vào tháng trước. Nó vẫn chưa ổn định lắm. Ok, thế thì em thực hiện ca mổ gì? Tháng trước em đi khám thì có được chẩn đoán là ung thư tuyến giáp nên em có thực hiện mổ. Và em vẫn nhớ lúc đó em vừa đi khám về và những kết quả em đã có gọi luôn cho thầy. Và sau khi nói chuyện với thầy xong cái cuộc gọi đấy là em giống như là được tiếp thêm rất nhiều năng lượng và không còn sợ hãi gì nữa cả. Chỉ muốn mình nhanh chóng thực hiện sau ca phẫu thuật để đến đây gặp thầy, gặp mọi người và tham gia khóa học này thôi ạ. Thầy cũng rất là ấn tượng với em khi mà em tức là em gặp một cái gọi là một cái biến cố xảy ra trong cuộc sống, nhưng mà em vẫn giữ được cái tinh thần lạc quan và vẫn mong muốn được học hỏi. Trong khi đó bị ung thư thì người ta đã rất là suy sụp rồi, nhưng mà em vẫn có thể giữ được cái tinh thần lạc quan, đó là một cái thứ mà thầy vô cùng ấn tượng. Và thực sự là thầy cũng còn thấy ngưỡng mộ em nữa. Ok chưa nào? Vậy thì trước cái khóa học này thì em mong muốn điều gì mà cái khóa học này có thể giúp em được? Từ lâu thì bản thân em đã có rất nhiều câu hỏi rồi. Nó nhiều đến cái mức mà trước khi biết đến khóa của thầy em đã còn một cái đống mông lung mà em không có thể gọi tên được chi tiết nó ra giấy, hoặc là biết rằng là mình phân vân hay là có những câu hỏi gì trong đầu của mình nữa cả. Em chỉ biết là mình rất là khao khát để muốn gặp thầy, muốn học hỏi được những cái kiến thức từ thầy đấy ạ. Em đã tham gia khóa học. Sau khi mà em tham gia 3 ngày học thì em cảm thấy rằng nó có thỏa mãn được cái sự khao khát của em không? Có hai cái điều mà em thật sự rất là ấn tượng. Đó là những cái điều mà em luôn nghĩ là nó hoang mang, nó lớn lao, thì thầy giúp em hiểu rằng là thực ra nó rất là đơn giản. Nó cực kỳ đơn giản nhưng mà rất là phi thường. Và cái điều thứ hai là có một cái những cái quy luật vũ trụ mà thầy đã chỉ dạy cho em về chân lý, cái sự vận hành của vũ trụ. Nó đã giúp em thật sự là yêu cái khoảnh khắc hiện tại, cái khoảnh khắc mà em đang ngồi đây với thầy, với mọi người, thì em hiểu là nó là duy nhất và sẽ không bao giờ có một cái khoảnh khắc này lần thứ hai từ đây và mãi mãi về sau như vậy. Và em cảm thấy rất là yêu cái cuộc sống này, cái khoảnh khắc hiện tại này, và em rất là biết ơn cái điều đấy. Thầy nghĩ rằng là bất cứ ai mà trải qua cái khi nghe cái tin tức là mình bị ung thư thì họ sẽ bắt đầu nhận thức rằng là cái giá trị cuộc sống này là vô cùng lớn lao, đúng không nào? Và chỉ cần được sống thôi là một sự may mắn và hạnh phúc rồi. Và thầy nghĩ rằng em cảm nhận điều đó một cách sâu sắc và rõ ràng nhất. Có đúng không? Thầy nghĩ rằng đó vừa là một cái sự xui xẻo nhưng cũng vừa là một cái sự may mắn để chúng ta ý thức được rằng là những cái gì mà chúng ta đang sở hữu, những cái gì mà chúng ta đang có. Và thầy rất mong rằng là em có một tinh thần và sức khỏe rất là tốt để có thể tận dụng được cái sự may mắn mà em vừa mới có. Và cố gắng mà phải sống thật khỏe, ok chưa nào? Em có muốn nói điều gì với những cái người mà đang đắn đo có nên học cái khóa học này hay không? Dạ, em nếu mà có thể nhìn thấy em tin rằng mọi người cũng giống như em, khi mọi người muốn tham gia khóa học thì sẽ có rất nhiều cái chữ nhưng thế này, nhưng thế kia. Ở đây em đang không có đủ điều kiện về sức khỏe và về rất nhiều vấn đề khác trong cuộc sống của mình.
Em vẫn một mình đến đây, chuyến bay đầu tiên trong cuộc đời của em, lần đầu tiên em đi xa như vậy. Em vẫn quyết tâm đến đây và em thấy nó thật sự vô cùng xứng đáng. Và em mong rằng sẽ thật nhiều người biết đến khóa học và được gặp gỡ thầy như em. Ok, cảm ơn rất là nhiều những cái gì xuất phát từ trái tim của em. Và nó truyền cảm hứng cho thầy rất nhiều để thầy có thể thực hiện tiếp tục những cái công việc của mình trong tương lai. Và thầy cầu mong rằng là mọi cái sự tốt đẹp và may mắn cũng như là hạnh phúc sẽ đến với em. Vâng, em biết ơn thầy rất là nhiều. Cảm ơn em. Dạ, em chào thầy, em chào các bạn. Em tên là Đan, năm nay em 28 tuổi. Em tham gia khóa học nhờ có bạn bè giới thiệu. Ok, em ở đâu? Dạ, em đến từ Đà Nẵng à. Ok, vậy thì trước khi tham gia cái khóa học này á, Dạ. thì em có nghĩ gì hay là em có kỳ vọng gì về cái khóa học này không? Dạ thì em được bạn bè giới thiệu cho nên là trước khi tham gia khóa học này thì em cũng chưa tham gia bất kỳ khóa học tương tự nào, cho nên thì em cũng tham gia cho biết thôi chứ em cũng không có bất kỳ kỳ vọng gì về cái khóa học này. Ok, vậy thì sau khi mà em đã tham dự cái khóa học sau 3 ngày thì em có cảm nhận như thế nào? Em có muốn chia sẻ điều gì đối với những cái người đang nghe cái chương trình này hay không? Dạ, thì sau 3 ngày học khóa học của thầy á, thì em cảm thấy là rất may mắn vì mình đã quyết định tham gia khóa học này, và em cảm thấy đây là quyết định đúng đắn nhất của em. Vậy thì em cảm thấy là em nhận được cái bài học gì lớn nhất trong cái khóa học này? Dạ, em học được là bài học là lòng biết ơn. Sao thầy thấy em giống kiểu đang sắp khóc rồi? Vậy thì em nghĩ rằng sau cái khóa học này thì em sẽ thay đổi nhiều đúng không? Dạ. Và đến ngày bây giờ thì em cũng đã cảm thấy là em đã thay đổi rất là nhiều đúng không? Dạ. Thầy thấy cái sự thay đổi đó trong mắt em mà đúng không? Dạ. Em có thể chia sẻ sâu hơn về cái cảm nhận của mình không? Có nghĩa là mình cảm nhận về cái khóa học như thế nào, những gì mình học được. Nói chung là em hãy có thể tự chia sẻ về cái điều đó. Sau khi tham gia khóa học thì em đã định hướng được và em có niềm tin vào tương lai của mình, và em sẽ biết là mình nên làm gì và làm thế nào. Em có tự tin vào bản thân mình bây giờ không? Dạ có. Ok, vậy thì nếu mà có điều gì, ví dụ như là các bạn đang nghe cái chương trình này và các bạn ấy đang băn khoăn là liệu rằng là mình có nên đi học hay không nên đi học cái khóa học này, thì em có muốn nói gì đối với các bạn đó không? Dạ, thì em muốn nói với các bạn là các bạn nên tham gia khóa học này. Thì nếu như mình chỉ tốn mất 3 ngày thôi, còn mình sẽ được cái gì thì mình cứ tham gia thử. Nếu cái người đầu tiên mà em sẽ giới thiệu cái khóa học này là ai? Dạ, người đầu tiên mà em giới thiệu là em gái của em. Em gái của em năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ, em gái của em năm nay 20 tuổi. 20 tuổi. Dạ. Thầy nghĩ là nếu mà 20 tuổi mà học cái khóa học này thì chắc chắn sẽ tiết kiệm được vô cùng nhiều thời gian đó. Dạ vâng. Đúng không? Dạ. Thầy mong rằng đó là vài năm nữa thầy nhìn thấy được những cái thành quả cụ thể của em, những cái thay đổi tích cực của em trong cuộc sống. Dạ vâng, em cảm ơn thầy ạ. Ok, cảm ơn em nhé. Dạ, em cảm ơn thầy rất nhiều. Ok, chào Hậu. Em có thể giới thiệu về bản thân mình này. Em tên là Nguyễn Trọng Hậu, sinh năm 1992. Em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Vậy thì cái cơ duyên nào mà đưa em đến cái lớp học này? Giống như là một cái sự dẫn dắt á. Em thường ít lướt TikTok lắm, mà tự nhiên có bữa ra em buồn em tải em lướt cái đúng ngay cái video của thầy. Cái thế là em quyết định em đi luôn. Mà trong khi đó là công việc của em cũng rất là nhiều luôn, mà việc cuối năm nữa 3-4 cái nó gộp lại một lúc, nhưng mà em vẫn quyết định là em đi. Nên là em nhắn tin cho lúc đó em không tìm được cái cách để nhắn tin. Sau này em coi mấy cái clip sau nữa em mới thấy là nhà vào trong Facebook, tìm cái Facebook, sau này em mới nhắn tin, thế là em quyết định em đi luôn. Em có mặt tại đây luôn, tức là em định ngày định giờ và em đặt vé em đi luôn. Thì cái lúc đó, trước cái khóa học đó thì cái điều mà em nghĩ rằng là em đang muốn tới cái khóa học này để giải quyết điều gì? Em không hề coi hết cái clip, nhưng mà sau khi học xong rồi em mới coi lại clip.
Ok. Tức là trước đó em cũng có học một số các khóa học, nhưng mà cái câu hỏi nó rất là xa và em không không hình dung được. Thì những cái câu hỏi của em mà em chưa trả lời được, đến khi mà sau khóa học á, thì em nhận ra rằng là thực ra cái câu hỏi nó có sẵn này, nó rất là dễ, nó chỉ là mình không nhận thức được nó thôi. Nhưng mà sau khi thầy giảng giải cái em nhận thức là thì ra cái câu hỏi nó rất là đơn giản như vậy, mình chỉ cần tư duy nó ngược lại một tí thôi là nó có ngay câu trả lời rồi. Đấy, mà giống như là thầy nói là cái sự đam mê á, trước giờ em đi tìm không à, kể cả bây giờ cái công việc em làm cũng không giống với cái việc em học nữa, em đi tìm không à. Nhưng mà sau khi thầy nói với em với các bạn một cái điều là đam mê mình tạo ra nó, thì em mới thấy đó là cái chân lý. Mà còn rất là nhiều cái nữa, nhưng mà thật ra em ấn tượng đầu tiên thì thường nó nhớ lâu, thì thành ra cái câu nói cái của thầy là đầu tiên, ấn tượng đầu tiên trong khóa học của em thì em nhớ mãi luôn. Ok, vậy thì sau khi mà hôm nay đã kết thúc khóa học rồi, Dạ. thì em có cảm thấy thỏa mãn không? Thực sự là lúc đầu em đi em cũng không có mong cầu gì nhiều, tại vì trước đó em cũng đã học rất là nhiều cái khóa học về mang ý nghĩa tâm linh một chút. Nhưng mà em tin vào cái quy luật là 20-80, tức là trong vòng 10 người thầy thì em chỉ có 1 đến 2 người thầy, hoặc là nhiều lắm thì 3 người thầy là em tiếp thu được thôi. Đó, thì em cũng nghĩ về em không mong cầu gì nhiều. Nhưng mà thực ra đến khi học xong á, thì em mới thấy là em được nhiều hơn là cái sự mong đợi của em. Ok. Yeah. Thầy có thể nhìn thấy ý chí trong đôi mắt của em, sự khát khao trong đôi mắt của em, và thầy nghĩ rằng là chỉ cần em giải quyết được các cái mâu thuẫn nội tại thôi, em sẽ làm được cái điều em muốn. Và bây giờ hết cái khóa học này thì em đã giải quyết được rồi. Dạ đúng rồi. Em không còn đi băn khoăn lăn tăn như là những cái câu hỏi đó nữa. Đúng rồi. Và bây giờ cái việc của em là em chỉ cần làm thôi. Chỉ cần là tiếp tục làm đúng cái công việc của mình và chỉ cần làm thôi. Bây giờ là không còn mâu thuẫn nữa. Dạ đúng rồi. Nó sẽ có năng lượng cho em tiến bước. Biết mình phải làm gì. Đúng rồi, biết mình phải làm gì và nên làm gì, đúng không nào? Dạ đúng rồi. Thầy tin rằng là em sẽ thành đạt trong cuộc sống của bản thân mình, bởi vì em cũng đã tự là ra làm chủ rồi, đúng không nào? Dạ. Nhất định sẽ mời thầy vô Sài Gòn. Ok, nhậu hè. Nhậu. Rồi thì bây giờ có một cái câu nói nào mà em muốn nói chuyện với những cái người mà chưa học cái khóa học này không? Em vừa muốn nói với lại những ai mà có duyên xem được cái clip review này, với lại muốn nói với một cái người mà em vừa cắt đứt liên hệ luôn, người ta cắt đứt hết trơn liên hệ luôn. Ước gì luôn. Dạ, ước gì mà em cắt đứt sau khi mà em học khóa học này, để tức là con gái hả? Là bạn thôi, bạn bè thôi, nhưng mà em không chấp nhận, giống như thầy dạy á, là không chấp nhận điều tiêu cực. Cái thế là em thà em bỏ qua, em bỏ rơi người đó, chứ em không giúp đỡ họ, chứ em không có nhận cái sự tiêu cực của họ vô mình. Cái thành ra là em cắt đứt liên hệ với lại người đấy. Thì thành ra em muốn nói với người đấy, với lại các bạn mà xem cái clip là nên bỏ thời gian là 3 ngày thôi, chỉ có 3 ngày thôi, rất là ngắn. Em thì công việc cũng khá là nhiều mà em vẫn cố gắng sắp xếp được. Thì mình muốn thôi, mình muốn là mình sẽ sắp xếp được, chỉ cần bỏ 3 ngày. Cho dù có câu hỏi hay là không có câu hỏi thì cũng sẽ được cái câu trả lời trong cái khóa học này, chắc chắn là thế. Cho dù có những người có câu hỏi trước khi tới, có những người không có câu hỏi gì trước khi tới, cũng sẽ được cái câu trả lời, chắc chắn sẽ được câu trả lời. Cũng biết mình nên cần phải làm gì, đúng không? Dạ đúng rồi. Thế thì thầy lại hơi tò mò về người bạn của em. Thế là vấn đề các bạn là bây giờ nếu mà học xong cái khóa học này thì em có muốn kết nối lại với người bạn đó? Em sẽ lựa một thời cơ nào đấy, em kết nối lại với bạn đó theo cái dạng là một cái sự tình cờ gì đó, để em có thể giới thiệu cho bạn đấy một cái năng lượng, một tư duy tích cực mà ở đây có. Tại vì em thấy họ quá là bị tiêu cực, và gọi là tiêu cực là do họ bị thiệt thòi quá. Mình cũng giúp đỡ họ, nhưng mà họ lại không nhận ra được cái điều đó. Thành ra là giống như
thầy có nói là người ta cần mình mới giúp, người ta không cần thì thôi. Nhưng mà thực ra là mình thấy người ta cần thiệt. Mặc dù mình giúp họ thì đang ép họ nhận cái sự giúp đỡ của mình, nhưng mà thấy người ta cần thiệt. Thế thì cần một cái phương pháp tiếp cận mới. Vâng. Mà Đối với một số người thì cần có một cái phương pháp tiếp cận phù hợp để có thể giúp họ. dạ. Vậy thì thầy nghĩ là cái người đó cũng có chiếm một cái vị trí nào đó quan trọng trong em, Dạ. nên em vẫn đang nghĩ đến người đó. Vâng. Vậy thì thầy hy vọng là sau cái khóa học này em sẽ là người chủ động để có thể tiếp cận với một cái phương thức mới có thể giúp họ. Vâng. Mong là em sẽ giúp được họ. Mình cứ giúp đi, còn vấn đề cơ bản là được hay không tính sau. Dạ đúng rồi. Đúng chưa nào? Vâng. Ok, vậy thì thầy hẹn gặp em năm nay em 32 rồi đúng không nào? Em chỉ Dạ. thua tuổi thầy một chút xíu thôi. Dạ. Nhưng ok là thầy hẹn gặp em khoảng tầm nếu có duyên thì nếu có dịp thì cứ mỗi năm em gặp thầy một lần. Ok chưa nào? Vâng. Để làm gì? Để review lại xem là đã tiến bộ cỡ nào rồi. Dạ. Rồi thầy trò tâm sự với nhau. Dạ. Nhất định em sẽ Còn nói chung là làm kiếm tiền thì biếu thầy. Để nói đùa thôi, nhưng đại khái là ok. Thầy mong rằng là sẽ nhìn thấy em rất thành công trong tương lai để có thể giải quyết những cái thứ mà em đang lo lắng. Ok chưa? Dạ. Cảm ơn em. Dạ. Một lần nữa thì em biết ơn thầy. Ok, rất là good job. Chào Tân, em có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Em xin chào thầy và tất cả mọi người ở khóa K3 và mọi người trên ống kính. Thì em tên là Võ Hoàng Tân, năm nay em 23 tuổi, em đến từ Sài Gòn. Ok, thì cái cơ duyên nào mà đưa em đến cái khóa học này? Em được em trai em giới thiệu và em trai mình rất là thích và kiểu có theo dõi thầy từ lâu, và em trai muốn đi học và đã rủ em đi cùng. Tức là em là anh trai và sau đó là được em trai rủ đi. Đúng vậy. Ok. Vậy thì trước khi em đi học á, thì em có kỳ vọng gì về khóa học hay là mong muốn điều gì, hay là chỉ đơn giản là cứ đi cho biết thôi? Em thì ban đầu là chưa có kỳ vọng gì nhiều, để em muốn tiếp thu hết cái phần kiến thức mà người thầy của mình truyền dạy cho mình. Vì em khi mà mình kỳ vọng nhiều quá thì em sẽ dễ bị thất vọng. Vậy thì sau 3 ngày thì em cảm thấy như thế nào? Thì trước khi tham gia khóa học, em đang ở trong cái giai đoạn là mình còn trẻ như thế này và mình biết được nhiều thứ, và mình bắt đầu mình đang mông lung, trong giai đoạn là mông lung về cái định hướng tương lai của mình trong cái hành trình cuộc đời tiếp theo. Em vẫn còn băn khoăn làm sao để mình có thể vạch ra những cái kế hoạch, cái dự định cho tương lai mình một cách cụ thể rõ ràng nhất. Thì sau khi tham gia khóa học của thầy, em đã học được cách tạo cho mình một cái kế hoạch, mục tiêu và cái chiến lược cuộc đời một cách toàn diện và nhìn nó tổng thể và chi tiết, để mình có thể thực hiện nó một cách dễ dàng và hiệu quả nhất, để giúp mình luôn đạt được sự hạnh phúc trong cuộc sống. Thầy có xem qua những cái kế hoạch của em đúng không? Thầy cũng đã sửa đổi cho em. Nhưng mà thầy thích cái tư duy lớn trong đó, cái ước mơ lớn trong đó. Vâng. Thầy mong rằng là em có thể giữ được cái ước mơ lớn đó trong cái con người của mình. Tuy nhiên phải thực tế. Vâng. Để có thể đạt được nó. Được chưa nào? Vâng. Và hơn ai hết thì thầy mong em làm triệu phú. Em cảm ơn thầy. Là thầy của triệu phú thì cũng rất là tự hào. Vâng. Vậy thì em có muốn nói điều gì đối với những cái người chưa học cái khóa học này không? Em muốn nhắn tới những người mà hiện tại chưa tham gia khóa học của thầy là nếu bạn vẫn còn đang mông lung và chưa biết cái con đường mình đang đi, và chưa hiểu và chưa biết cách làm sao để hiểu chính mình và những điều mình sắp làm, thì tới với thầy Dương Xuân Phi thì mọi người sẽ có được cái góc nhìn tổng quan
về cái hành trình mình sẽ vạch ra cho bản thân trong tương lai, nó cụ thể, nó chi tiết, để mọi người có thể dồn hết công sức, trái tim của mình để cống hiến và hoàn thiện cuộc sống của mình. Dạ rồi. Ok, thầy cảm ơn em. Rồi, cảm ơn thầy. Ok. Rồi. Chào em có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Xin chào thầy Dương Xuân Phi, em tên là Võ Hoàng Tú, em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Năm nay em 23 tuổi và cũng rất may mắn khi được gặp thầy ở đây. Thì cái cơ duyên nào khiến em ở đây vậy? Em tình cờ lướt Facebook cũng như là lướt TikTok và thấy được cái fanpage của thầy. Thì cảm hứng thầy mang đến cho em rất là nhiều, đặc biệt là lòng biết ơn cũng như là sự cho đi về tình yêu thương, những cái giá trị mà bài học thầy mang lại khiến em ngộ ra rằng mình may mắn hơn tất cả các người khác. Vậy thì sau khi mà học xong cái khóa học này thì em có thỏa mãn với những cái gì mà em nhận được trong khóa học không? Dạ, em cực kỳ thỏa mãn về những gì mà thầy đã mang lại cho em, nhất là lòng biết ơn, lòng trắc ẩn cũng như là cái kế hoạch chi tiết mà thầy đã hướng dẫn em vạch ra trên con đường sắp tới. Thế thì em nghĩ rằng là khi mà em 30 tuổi em sẽ như thế nào? 30 tuổi. Đúng rồi, còn 7 năm nữa. Khoảng em 7 sẽ là một người như thế nào? Khoảng 7 năm nữa thì em nghĩ em sẽ có nhiều cái hoài bão, nhiều cái động lực mới và tin tưởng bản thân rằng mình sẽ thay đổi cả cục diện về mọi mặt. Cái điều mà em cảm thấy ấn tượng nhất ở cái khóa học này là gì? Cái điều mà cảm thấy chạm em nhất đó là sự cho đi về tình yêu, tình thương. Vì nếu mình không có tình thương thì mình cũng chỉ là hạt cát, cũng chỉ là cây cỏ và chẳng có cảm xúc nào hết. Thì tình yêu thương rất là đáng giá trong mỗi người, trong gia đình, trong xã hội và trong cuộc sống này. Em cũng cảm nhận được là khi mình cho đi thì nếu mình cho đi mà không mong cầu nhận lại điều gì hết thì cái giá trị mà mình nhận lại thì nó sẽ wow, bất ngờ, hạnh phúc cũng như là vỡ hòa trong sự sung sướng. Hai anh em nhà em chắc là sẽ khớp với nhau dài dài đấy nhỉ? Chắc chắn là khớp luôn á thầy ơi. Dạ. Song hành với nhau lâu dài đúng không nào? Dạ, hỗ trợ và tương hộ nhau đúng không? Dạ đúng rồi. Thì em thì hiện tại thì sẽ hỗ trợ nhiều về mặt gia đình để anh em có thể yên tâm công tác nơi phương xa. Cụ thể là anh em dạy yoga và hướng dẫn cách thiền, hỗ trợ mọi người cùng tỉnh thức trên con đường của mình. Thầy nghĩ rằng là em còn rất là trẻ nhưng mà thầy thấy bên trong em cái tinh thần của cái sự ham học hỏi và cái tinh thần của sự nỗ lực và cố gắng, nhưng mà nó sẽ hơi thiếu sót một chút xíu bởi vì em còn trẻ, trải nghiệm em chưa nhiều, được chưa nào? Nhưng mà thầy tin rằng là ở cái tuổi của em từ đó đến năm 30 tuổi á, em sẽ gọi là trải nghiệm rất là nhiều. Ở tuổi của em vào ngày xưa thì thầy chắc là có nhiều cái khía cạnh thầy sẽ không bằng em được chưa nào? Có những khía cạnh khác thầy có thể hơn, nhưng mà có nhiều khía cạnh khác thầy sẽ không bằng em. Tại vì bây giờ em được tiếp cận với rất nhiều người giỏi, và đó là một cái sự may mắn rất là lớn. Và thầy tin rằng là đến năm 30 tuổi em sẽ rất là giỏi. Em cảm ơn thầy Dương Xuân Phi cùng với khóa học chiến lược cuộc đời toàn diện. Thì qua khóa học này thì em đã đúc kết cho mình nhiều cái bài học cũng như là cái ý nghĩa sâu sắc về bản thân cũng như là đối với gia đình, xã hội, cuộc đời. Thì nếu các bạn chưa biết đến khóa học của thầy thì hãy kết nối với thầy và đồng hành trên con đường tỉnh thức cùng với thầy Dương Xuân Phi. Em cảm ơn rất nhiều. Ok, cảm ơn em. Xin chào các bạn, mình tên là Dương Xuân Phi. Nếu các bạn xem được video này, hãy cố gắng xem hết
vì có thể nó sẽ là một cái cơ hội thay đổi cuộc đời của các bạn. Phi đã kiếm được hơn 1 triệu đô la và đạt tự do tài chính trước tuổi 30. Các bạn có thể tìm kiếm thông tin về Phi trên Google hay Facebook. Đồng thời Phi cũng đã thực hiện được hầu hết các cái ước mơ của bản thân. Mặc dù Phi được sinh ra trong một cái gia đình rất là nghèo và bố Phi mất khi Phi mới chỉ có 2 tuổi. Vì gia đình rất là nghèo nên là Phi nhận thức ra cái hoàn cảnh của bản thân vô cùng sớm và nhận thức được cái sự khó khăn của gia đình cũng như của mẹ. Từ đó Phi đã rất là nỗ lực học hỏi và phát triển bản thân khi còn rất nhỏ. Năm 18 tuổi, Phi vào trong Sài Gòn để học tập với cái mong muốn thay đổi cuộc sống của bản thân cũng như gia đình, nhưng nhận thấy con đường này không có phù hợp để giúp Phi thay đổi cuộc sống. Và từ đó Phi đã quyết định nghỉ học để dấn thân vào con đường kinh doanh. Vì Phi tin rằng chỉ có kinh doanh mới thay đổi được cuộc sống của gia đình mình. Mặc dù nghỉ học, nhưng mà Phi đã rất nỗ lực học hỏi rất nhiều từ sách vở cũng như trải nghiệm cuộc sống. Sau một thời gian làm rất nhiều công việc khác nhau, Phi chưa nhận ra được cái đam mê của bản thân cũng như chưa có một cái tầm nhìn xa về cái con đường tương lai của mình. Lúc đó thì Phi nghĩ rằng mình cần phải có nhiều trải nghiệm hơn. Phi đã quyết định bỏ tất cả mọi thứ ở Sài Gòn. Sau đó đạp xe hết 63 tỉnh thành của Việt Nam trong 1,5 năm, nhưng chỉ với 1 triệu đồng khởi điểm để với mục tiêu rèn giũa và thách thức ý chí của bản thân. Và sau cái chuyến đi đó, Phi đã tự tay xây dựng một cái khu nghỉ dưỡng sinh thái trên Sapa có tên là Utopia Eco Lodge. Đến giờ thì đôi khi Phi nghĩ lại thì cũng không hiểu được là tại sao mình có thể vượt qua được tất cả những khó khăn trên cái hành trình đó để xây dựng nên cái khu nghỉ dưỡng mà nó rất là đẹp và hoang sơ. Và các bạn biết điều gì không? Bây giờ nó đã vô cùng nổi tiếng. Tiếp theo đó thì năm 2020, Phi chuyển vào Đà Nẵng để lập lên một cái công ty công nghệ. Và cái công ty đó tạo ra một cái sản phẩm có tên là Jago. Nó là một cái Google về du lịch kết hợp với mạng xã hội. Và công ty công nghệ đã tiêu tốn của Phi cả 1 triệu đô la trong vòng 3 năm rưỡi. Và đặc biệt trong suốt quá trình từ lúc đạp xe đến lúc vận hành công ty công nghệ, có một cái lĩnh vực mà Phi luôn quan tâm và thực hiện, đó chính là giáo dục. Phi đã truyền cảm hứng và thay đổi cuộc đời của rất nhiều người xung quanh kể từ cái chuyến đi xuyên Việt đó. Và như các bạn thấy thì năm 2023 này, trải qua 2 năm dịch bệnh và suy thoái kinh tế thì cuộc sống của nhiều người trở nên rất là khó khăn và cái tinh thần suy sụp. Phi nhận thấy rằng cần phải có cái trách nhiệm giúp đỡ nhiều người hơn nữa trong cái thời điểm này, nên Phi đã quyết định tổ chức một khóa học rất đặc biệt có tên là Chiến lược cuộc đời toàn diện để giúp các bạn đạt được cái sự thịnh vượng trong cuộc sống. Và cái khóa học này nó sẽ giúp các bạn khám phá ra đam mê của bản thân, giải quyết các cái mâu thuẫn nội tại bên trong bản thân của bạn, giúp bạn xác định rõ kế hoạch cho cả cuộc đời của mình, đồng thời vạch ra cái con đường để tự do tài chính, tự do thời gian và xây dựng những cái mối quan hệ tốt đẹp. Hơn thế nữa, nó giúp cho các bạn có cái phương pháp để rèn luyện về sức khỏe, thể chất lẫn tinh thần để giúp các bạn sống một cái cuộc đời cân bằng và hạnh phúc. Và một điều đặc biệt của khóa học này đó chính là học phí, là các bạn quyết định dựa trên cái giá trị khóa học mà bạn cảm nhận. Cụ thể là học phí được trả sau khi học. Các bạn chỉ cần bỏ vào phong bì, không cần ghi tên và cho vào cái thùng học phí. Và một điều đặc biệt nữa, nếu các bạn cảm thấy khóa học không có giá trị và mất thời gian, Phi sẽ không lấy bất cứ cái khoản phí nào và tặng thêm cho các bạn 1 triệu đồng. Sở dĩ mà Phi tự tin như vậy bởi vì cái khóa học này đã từng được Phi triển khai với giá 35 triệu đồng cho 2 ngày học. Còn hiện tại Phi đang muốn đóng góp một phần công sức của mình cho sự phát triển của xã hội. Vì thế mới có cách thu học phí đặc biệt như vậy. Và Phi cam kết với các bạn rằng khóa học này không những thay đổi cuộc đời của các bạn mà còn thay đổi cuộc đời của con bạn, cháu bạn, bố mẹ của bạn. Bởi vì tất cả những gì Phi truyền đạt trong khóa học đã được áp dụng thành công trong cuộc đời của Phi. Và khóa học này sẽ được tổ chức offline tại Đà Nẵng trong 3 ngày với 6 buổi học và sẽ có một buổi party để kết nối mọi người. Nếu các bạn quan tâm, các bạn có thể đăng ký và nhận lịch học thông qua việc liên hệ với fanpage Become a Man in My Way trên Facebook. Sau khóa học, ngoài những tư duy mà bạn đã tiếp thu, bạn còn có thêm những người bạn mới
và được sinh hoạt, rèn luyện bản thân trong cộng đồng những con người trí tuệ và tử tế mà Phi xây dựng. Đồng thời Phi luôn sẵn sàng hỗ trợ các bạn bằng tất cả nguồn lực Phi có trên hành trình thay đổi cuộc đời của các bạn. Sau tất cả, điều Phi mong muốn nhất đó là các bạn có một cuộc sống hạnh phúc và đất nước Việt Nam của chúng ta ngày càng phát triển. Xin cảm ơn.